chào quý khán thính giả thân thương của đài SBTN. Và để trở lại talk show Jacqueline, Dr. Jacqueline Thu Thảo Show hàng tuần, thì phải nói tuần này Thu Thảo rất là hân hạnh được mời một vị bệnh nhân hoặc là một người bạn Mỹ của Thu Thảo. Anh ta có bằng MBA degree và đồng thời là làm pacer rep cho những bác sĩ chuyên về tim. Thì tí nữa để anh ta tên là Scott Lopez, để Scott sẽ giới thiệu chút xíu về anh ta. Và đồng thời là hôm nay Thu Thảo muốn nói về một cái talk show là một người khỏe mạnh tập công phu, jiu-jitsu, thì ăn thức ăn như thế nào hoặc là tập thể dục như thế nào, vân vân. So Scott, you want to say hi to the audience? Ciao, quý vị. Hello, everybody. So can you share with the audience a little bit about your background, like schooling, and then right now, what do you do? Sure. I was in the Marine Corps for 10 years, and I was a fighter pilot. I flew F-18s, did that here in Southern California, and I went overseas. When I got out, I became, I went and got an MBA at a Thunderbird graduate school in Phoenix, Arizona. And since then, I've been, about the last 8 or 9 years, I've been working in the medical device industry, working on heart devices. Also, as you said, a pacemaker sales rep. Right. Thank you, Scott. So let me translate for the audience. So Scott chia sẻ rằng là anh ta là ở trong Marine Corps, là ở trong quân đội, rồi đồng thời là pilot, là lái máy bay hơn 10 mấy năm, rồi sau đó thì về rồi học lại thì ra cái bằng MBA là Master in Business Association. Rồi sau đó thì Scott được nhận cái job là làm cũng gần 10 năm nay cho những cái công ty mà đặt cái máy vô trong tim của những bệnh nhân để mà trợ tim cho họ. Thì chút xíu nữa đây Thu Thảo cũng sẽ hỏi Scott về cái công việc đó như thế nào, lương bổng như làm sao. Thì nếu mà quý vị có con mà muốn con của mình đi theo cái nghề này thì cũng có thể theo đuổi. Thì phải nói ngày hôm nay thì Thu Thảo rất là muốn để mà mang Scott lên là thứ nhất, Scott cũng là một bệnh nhân của Thu Thảo, là tại vì sao anh ta có thử qua thuốc bổ nho, thuốc Simple Slim 7 và Simple Detox. Thì Thảo muốn biết Scott chia sẻ lý do tại sao là uống thuốc bổ nho và uống thuốc Simple Slim và Detox. Tại vì anh ta cũng rất là khỏe mạnh và là một người tập thể dục. So Scott, I told the audience that, you know, as a healthy individual, like you are, you know, a pilot in the Marine, and then now you're practicing jiu-jitsu and you're in competition, and I know you win a medal in one of your competition, right? There's a pictures that we can show the audience right there. Scott là người đứng phía bên tay trái của Thu Thảo đó quý vị. Đó, thì cái anh mà mặc áo trắng mà cao chứ không phải là cái anh thấp. Anyway, so can you share with the audience, like, you know, as a healthy individual, you know, what do you eat every day, and then how many hours of exercise do you go work out, and then doing jiu-jitsu as well? So I've always been physically active, and in the Marine Corps, you have to be the best of the best. And to be a pilot, I really had to go to the gym all the time and eat healthy. So it's kind of been ingrained in me for a long time. But I would say about 5 or 6 years ago, I made a very conscious effort to be in shape, to be healthy for the rest of my life. So I was really going to watch how I eat, the foods that I ate. I was going to get to the gym on a regular basis. And then that's when I found the sport of Brazilian Jiu-Jitsu. I see. So what I realized was what we eat today at the supermarkets, what we eat in the fast food restaurants, it's really causing this obesity in the country. And even 5 or 6 years ago, I was getting a little bit heavier than I wanted to be. So I made a decision, how can I eat healthy? And I researched and I talked to people that were really athletic and trainers and bodybuilders and martial arts people and fitness models. And I realized a couple of things. 80% of it is diet. It's what you eat. So you could go to the gym all day long. You could run marathons. You could, you know, do CrossFit and all of these things. But if you're eating McDonald's, nothing wrong with McDonald's, but if you're eating the fast food or the cookies and the chips and the sodas and really not being healthy, you're not going to get the benefits of all of your exercise. Right. So here's what I learned.
fruits and vegetables. Very, very, very important. I stopped eating red meat. And the reason I stopped eating red meat is because I work with cardiologists. I work in the heart device industry now. And I found out that red meat, it inflames our blood vessels. It's actually bad for us in our digestive system and our blood vessels. And I love a good steak. We've been to dinner before, Right. and you know I like to have a good steak. Right. But I've really moved towards chicken, fish, vegetables, fruit, whole grains, moving away from pastas and complex carbs and these things that turn into, that turn into fat and Right. Let these me things. help the audience translate what you just say, and then we can continue on. Sure, thank Otherwise, you. it's going to be too long. Thank you. Thì Scott chia sẻ đó quý vị, là một người Marine pilot trước đây, rồi bây giờ thì cách đây 6 năm anh ta nói với chính bản thân mình là anh ta muốn làm sao để mà khỏe mạnh và có một cái thân hình khỏe mạnh mà không có bị phì xệ về già. Thì phải nói là Scott năm nay cỡ chừng 45 tuổi, tại vì Thu Thảo cũng có tiếp xúc với Scott. Thì Scott học hỏi từ những sách vở, từ những người fitness trainer, làm những người chuyên về trong ngành thể thao, thể dục. Thì ai họ cũng đều nói là cái điều quan trọng nhất để mà cho mình có một cái thân hình thon gọn, một cái thân hình khỏe mạnh, không có bị phì mập về già, về lâu về dài, thì điều quan trọng là 80% là cái thức ăn của mình ăn uống mỗi ngày. Chứ còn tập thể dục thì nó chỉ có 20% thôi. Do đó có rất là nhiều người sau khi mà uống thuốc giảm cân rồi cũng có tư vấn với Thu Thảo thì họ chia sẻ là họ không có giờ tập thể dục, thì Thu Thảo cũng đồng ý là chấp nhận. Nhưng mà cái ăn uống nó cũng quan trọng, là tại vì sao? Tại vì sau khi mà mình đã bị lên cân rồi để mà burn 1 pound calorie là mình phải tập thể dục 7 tiếng đồng hồ. Tại vì 1 tiếng đồng hồ là mình burn được chỉ có 500 calorie mà thôi. Thì calorie in và calorie out, có nghĩa là bây giờ mình nặng 120 pound mà mình muốn xuống 10 pound, thì 10 pound đó, mỗi 1 pound là mình phải tập thể dục 7 tiếng mà ăn uống đều độ. Có nghĩa là mình ăn 1.500 calorie thì ngày hôm đó mình cũng phải burn 1.500 calorie. Nhưng mà đồng thời cộng thêm là mình phải đi tập thể dục thêm 1 tiếng. Thì có như vậy may ra sau 7 ngày thì mình mới burn được 1 pound. Thì 1 tháng thì chỉ có lose được 4 pound. So quý vị có thấy được cái toán mà Thu Thảo chỉ cho quý vị không? Thành thử ra lose 1 pound nó không phải là dễ. Nhưng mà để cho Scott chia sẻ rằng là, thì Scott thấy rằng là bây giờ phải thay đổi lại cái cách thức ăn uống trong cuộc sống của mình. Thứ nhất là ăn rau nhiều, thứ nhì là ăn trái cây. Thì quý vị cũng thấy rằng là trên cái buổi talk show hôm nay Thu Thảo có bày là những cái trái cây mà Thu Thảo nghĩ rằng là mỗi một ngày nếu mà được mình nên ăn nhiều loại trái cây chứ đừng có nên ăn một loại. Nhưng mà đặc biệt trái táo thì Thu Thảo nghĩ rằng là nên ăn mỗi ngày, là tại vì nó có cái câu châm ngôn là one apple a day keep the doctors away. I believe it. Thì Scott, in your opinion, what do you think about that phrase? And you do any, juice, any fresh green leafy vegetable and fruit? Well, I think the one apple a day is very true. And really what it talks about is eating healthy greens every day. And I'm absolutely a big fan of that. So, I do a lot of juices, a lot of spinach, kale, fruits, and salads, broccoli. Just do my best to eat greens. I don't think we eat enough greens in today's society. Right, I totally agree with you. Talk about juice. Last week, I just bought a blend tech from Costco. It's about $350. And what it does is the amazing thing, I think you know about that, right? It's Yes. similar to a Vitamix. So pretty much you could throw any fruit in there, any vegetable in there, and it could make into a soup, a smoothie, ice cream, or even almond milk, which is, almond is really good for you. Very good for you. So I love it. I think I'm going to go on a 3 months with my blend tech machine. 3 months?
Yes, because I want to go for some kind of model contest. Just kidding. You can do it. Anyway, quý vị, Thu Thảo mới chia sẻ cùng với lại Scott thì rằng là nếu mà được thì mình nên ăn những cái trái cây tươi tốt, rau sống, rau quả tươi. Tại vì khi mà mình nấu lên rồi đó quý vị, thì nó mất đi những cái enzyme là những cái chất men, những cái chất bổ. Do đó nếu mà được thì mình chỉ có cần luộc sơ thôi, hay là ăn nó vẫn còn giòn giòn thì nó tốt hơn. Do đó giống như nếu mà được thì mình nên để những lần talk show sau, Thu Thảo sẽ mang cái máy blend tech mà Thu Thảo mới mua ở Costco, mà sắp sửa đây là Thu Thảo sẽ go on cái journey là 1 tháng là chỉ có ăn đồ sống, nhưng mà dùng cái máy đó để mà làm soup, làm nước juice để uống vân vân. Thì Thu Thảo sẽ chia sẻ và chỉ cho quý vị làm sao để mà khi mà mình ăn để mà nuôi dưỡng cơ thể của mình. Thành thử ra nhiều khi có cái câu là ăn để mà sống hay là sống để mà ăn, thì thường thường nhiều người cứ nghĩ thôi, có một đời mà ăn cho nó đã cái miệng đi rồi sau đó hẵng tính. Nhưng mà về sau về già mình xảy ra bệnh tiểu đường, áp huyết, cao mỡ, cao máu, bệnh béo phì là nó gây ảnh hưởng tới bao nhiêu là thứ bệnh, luôn cả ung thư và tim mạch. Thì tí nữa Thu Thảo có thể hỏi Scott về cái ngành mà tim mạch mà Scott làm việc với những bác sĩ chuyên về tim thì nó như thế nào. Thì quý vị cũng đã biết là theo thống kê 1 trong 3 người là sẽ bị ung thư sau khi họ turn 50 tuổi, hoặc là 1 trong 3 người sẽ bị bệnh tim mạch, chết vì tim mạch. Do đó nó rất là quan trọng để mà mình làm sao giúp cho cơ thể của mình khỏe mạnh mà ăn uống đều độ. Thì thời giờ trong cái talk show phần đầu của Thu Thảo đã hết. Mong là quý vị đừng rời máy. Chúng tôi sẽ trở lại sau một phần thông tin thương mại. Xin cảm ơn.